Đi thôi. Chị Đại bảo chúng ta phải theo dõi nhất cử nhất động của con bé Cherry. Vì vậy không thể để cho nó phát hiện được. Ok. Đi. Tại sao con bé Cherry lại đến bệnh viện làm gì nhỉ? Ta làm sao mà biết được. Thôi, vào xem nó làm gì. Cherry, cái đi. Hôm nay được ngày nghỉ, tớ tranh thủ vào thăm bác. Tình hình bác thế nào rồi? Bố tôi cũng đỡ nhiều rồi. Chắc chỉ cần nghỉ vài hôm nữa là được ra viện thôi. Thôi, để tớ vào thăm bác. Cậu vào đi. Let's go. Dạ vâng ạ. Cháu có mua ít táo để bác ăn tẩm bổ ạ. Bác cảm ơn. Lần sau cháu đến chơi với bác là được rồi. Không cần mua quà cho bác đâu. Dạ vâng, cháu biết rồi ạ. Thôi, để tớ cầm giúp cho. Cậu cầm hộ tớ. Bác thấy dạo này trong người thế nào ạ? Bác cũng đỡ nhiều rồi. Chắc vài em nữa là bác sĩ cho bác ra viện thôi. Vâng ạ, thế thì tốt quá. Cherry, tình hình công việc dạo này thế nào rồi? Các anh là ai? Nào già, im mồm. Ông hô lên, đối diện. Bố tớ đâu rồi nhỉ? Hay là bác đi vệ sinh, cậu thử vào tim xem. Bố ơi! Bố! Cái đi! Cái đi! Cái đi! Chúng ta phát hiện rồi. Đi nhanh. Cái đi! Cái đi! Cái Bố đi! ơi! Cái đi! Bố! Cái đi! Cái đi! Cái đi! Cái đi! Gì vậy? Cái đi! Bố cậu, qua đi vào bác đi rồi. Đi đâu? Tao sẽ cho chúng nó biết cảm giác mất người thân là như thế nào. Đi thôi. Đi. Candy, mạnh mẽ lên cậu. Là bọn khốn Alibaba! Tao sẽ giết hết chúng mày! Chị Đại, chị Đại, chị Đại. Chị Đại. Chuyện gì
con Cherry như thế nào rồi? Lúc này bọn em theo dõi nó thì nó đến bệnh viện chị ạ. Nó đến bệnh viện để làm gì? Dạ, nó đến thăm bố con Candy đang phải nằm viện chị ạ. Sao mày không theo dõi nó tiếp đi? Còn về đây làm gì? Bọn em đã bắt não về đây, chỉ đường đi nó ta chống trả nên bọn em đã giết não rồi ạ. Tại sao chúng mày lại giết bố của nó? Dạ, mới đầu bọn em cũng chỉ định bắt Lao Ta về đây để làm con tin, khống chế bọn Eagle. Nhưng giết Lao Ta là việc ngoài ý muốn ạ. Thế bọn nó có biết chúng mày đã giết bố của nó không? Dạ có chị ạ. Bọn chúng có đuổi theo và thấy bọn em giết não rồi ạ. Vậy là không được rồi. Kiểu gì chúng nó cũng sẽ mò đến đây để trả thù cho bố nó. Chúng mày tăng cường canh gác đi. Vâng ạ. Cái gì? Cậu hãy bình tĩnh lại. Cherry, tớ rất bình tĩnh. Cậu đừng cản tớ. Để cái đi vào bình. Có chuyện gì vậy? Gia đình đến đây. Không ngờ loại bỏ đến đây sớm như vậy. Hóa đến đây rồi thì ra xử nó thôi.